Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing a writing test 1 of test number 4 of Cambridge practice test number 11 book. This is academic modules and you can see I have two students online now. They are learning online through Zoom. Các bạn có thể thấy được mình đang dạy hai bạn online trong cái lớp mình, và bữa hôm nay lớp mình sẽ học bài writing test 1 của test số 4 trong cuốn Cam Practice Test số 11 Academic nha mọi người. Okay, so here we have writing test 1 today and you can see this is a table. Các bạn có thấy là cái dạng này nó có cái bảng ở đây nè. And there are two pie charts. So it's a mix between table and pie charts. Cái dạng này nó có cái bảng và nó trộn lẫn với lại hai cái biểu đồ bánh ở đây. So let's first look at the question. Bây giờ chúng ta nhìn vào cái nội dung câu hỏi đã. The table below shows the number of visitors to Ashdown Museum during the year before and the year after it was refurbished. Cái biểu đồ, cái bảng bên dưới nó show ra được cái số lượng khách viếng thăm với cái bảo tàng Ashdown trong cái năm mà trước khi mà được sơn sửa lại và cái năm sau khi mà nó được sửa chữa. The chart shows the results of surveys asking visitors how satisfied they were with their visit during the same two periods. So, hai cái biểu đồ bên dưới này nó show ra được cái kết quả của một cái khảo sát. Người ta hỏi những người khách viếng thăm là họ đã mãn nguyện như thế nào với cái chuyến viếng thăm của họ trong cùng hai cái chu kỳ mà y chang như thế. So basically during the same period means during the year before refurbishment and during the year after refurbishment. Trong hai cái giai đoạn giống như thế, tức là cái giai đoạn mà cái năm trước khi được sơn sửa và cái năm sau khi được sửa chữa xong. Okay, now so you can see here this is a year before refurbishment. Cái này là cái năm trước khi mà được sửa chữa nè. And this is a year after refurbishment. Đây là cái năm sau khi được sửa chữa nè. And you can see 5 different categories. Các bạn có thấy được 5 cái hạng mục, đó chính là very satisfied, cực kỳ mãn nguyện, satisfied, mãn nguyện bình thường, dissatisfied, không có mãn nguyện, very dissatisfied, rất bất mãn, or no response if they do not respond to the survey. Nếu mà họ không hồi đáp với lại cái khảo sát thì là no response. You can see this is of course a pie chart will always go from the 12 o'clock position if it looks like a clock, right? So this one is a 12 o'clock position and you go clockwise. So it always start here. So this one is very satisfied, 15%. This one is satisfied, this one is dissatisfied, and this one is very dissatisfied, and this one is no response. Thì một cái biểu đồ bánh lúc nào nó cũng đi theo cái chiều kim đồng hồ, luôn bắt đầu từ cái hướng 12 giờ cho cái đồng hồ, tức là ngay chỗ này nè. Nó đi vòng theo chiều kim đồng hồ. Thì cái chỗ này 15% nó chính là very satisfied. Này satisfied nè, này dissatisfied nè, và cái này là very dissatisfied nè. Và cái này là không có hồi đáp. Okay, and also this is year after refurbishment. Okay, so you can see the differences in the percentiles. Các bạn có thấy được cái sự khác biệt giữa các tỷ lệ phần trăm nhỏ hơn. And this one is just a total number of visitors. Very few information, just these two numbers. Cái bảng này nó chỉ là tổng số lượng khách viếng thăm. Thì nó chỉ có hai con số này thôi, rất là ít. Okay, first thing first. When you about to do writing task 1, always try to write the opening first. Bây giờ chúng ta viết mở bài như thế nào nè? Let's write the opening first. I'll just remove this one. Okay. Now, so because I have already taught you how to paraphrase or to use passive voice in order to rephrase the question. So now maybe let's try to do it in a more creative way, shall we?
Tại vì mình đã chỉ các bạn cách để mà paraphrase, viết lại cái đề bài bằng những từ đồng nghĩa hoặc là dùng thể bị động. Thì bây giờ chúng ta sẽ thử viết nó bằng những cách mà sáng tạo hơn xem sao. Okay, let's do the opening here. So of course, even though it's more creative, you still have to include all the information in the question, but you just have to write it in a more creative way. Dù là có viết sáng tạo, các bạn vẫn phải viết tất cả những cái thông tin cần thiết có trong câu hỏi nha. Hoặc là những cái thông tin mà nó có ở trong cái hình bên dưới này, or the information from the pictures down below. Always have to include everything, okay, in the opening. So let's do it like this. I'll just borrow the words here. Mình sẽ chỉ mượn cái từ bên dưới này. Let's say the total number of visitors. I would write visitor count. Cái chỗ này biến thành là số đếm đầu người khách viếng thăm này. The total visitor count to Ashdown Museum and the survey, the result of survey. I can make it become survey result. And the survey result I'll move this one a little bit. And the survey result of survey. So this one just say survey's results. And the survey's result of visitor satisfaction are presented and of course you can just basically you mention the number of visitors, but then the idea of the year before and the year after was not mentioned. Okay, so tại vì mình chưa có nêu lên cái ý đó là năm trước và năm sau khi được refurbished, mình vẫn phải nói cái ý đó. And the survey result of visitor satisfaction were presented. Oh, I just say survey result is like this. The survey. Okay. In the khảo sát, in the survey. Let's just say in the survey. During the year before refurbishment and after refurbishment. Let's just say in the survey information. It's information. It's for the time period prior to refurbishment. I can change it to say, so they make it a new, right? Renovation. Họ làm cho nó mới mẻ thì không dùng refurbishment, mình sẽ dùng chữ renovation, làm mới lại. Nova là mới mà. So it's a time period prior to renovation, because nova is new, renew, renovation. Prior to renovations, prior to and post renovation. Prior to and post renovation. So this one means prior to renovation and post renovation. But I do not want to repeat the word renovation. That's why I write it like this. And you need to have this hyphen, okay? Các bạn phải có cái dấu gạch này. Tại vì nếu mà muốn nói là prior to renovation và sau renovation thì mình không muốn lặp lại chữ renovation này, mình chỉ viết tắt như thế này thôi. Thì mình prior to có dấu gạch này và post có dấu gạch này. Okay, information is for the time period prior to and post renovation. Any other information I haven't included? Có chỗ nào mình chưa có thêm thông tin không nhỉ? Trong cái buổi khảo sát thì cái thông tin này là cho cái khoảng thời gian trước
và sau khi làm mới lại. Okay, visitor satisfaction. So how satisfied they were with their visits? I think visitor satisfaction includes that information as well. Cái thông tin là khách hàng mãn nguyện thế nào với cái chuyến đi của họ thì nó bao hàm trong cái chuyện là sự mãn nguyện khách hàng rồi, I think. Okay, during the same period. Okay, but I think this is all. I think this is all information needed. Mình nghĩ đây là tổng cái số lượng thông tin mình cần thiết rồi. Nó đủ cái lượng thông tin cần thiết để mà mình viết trong cái bài này rồi, I think. The total visitor count. In the survey, the information is for the time period. Okay, good. Okay, that's its opening. However, I think there are other ways to write the opening. You can just try this one. Có thể có một số cách viết opening khác, mình thử đi nha. Just try another way to write it. Let's just say the museum, the let's just say Ashdown Museum received refurbishment. Nó nhận được cái sự mà cái bảo tàng nó nhận được cái sự sơn sửa lại. Ashdown Museum received refurbishment, and upon which a survey, let's just say surveys was carried out. There are many surveys, I think. Có nhiều cái survey mà. Trong đây nó nói là có nhiều cái khảo sát mà. Upon which surveys were done, which determines the satisfaction level of visitors before and after it has been, if before and after it had been renewed. Okay, if I write it like this, determines. Okay, determine. Okay, if I write it like this, it means like it has the information about refurbishment, and the survey were done to determine what satisfaction level, and then also the information about before and after the refurbishment or renewed. Nếu mình viết như vậy là mình có đủ cái thông tin mà cái đề bài yêu cầu luôn rồi. Bảo tàng Ashdown đã nhận được cái sự sửa chữa, và trên đó những khảo sát đã được thực hiện, mà cái khảo sát này nó xác định được cái mức độ mãn nguyện của những người khách viếng thăm trước và sau khi nó đã được làm mới lại. Okay, this is one way I can write the opening. And I do not need to mention table or pie chart or anything, because I feel like you can write about these table or pie chart at the body or at the general or overall parts. Mình cảm thấy như là cái chữ table hay là cái chữ pie chart mình có thể nói ở cái phần mà dưới, tức là hai đoạn tân bài, hoặc là có thể nói ở cái đoạn mà nhìn chung. Cho nên là trong cái mẫu bài này có thể là mình thích mình lược ra hai cái từ đó không nói đó cũng được. Okay, there might be more ways to write opening, but just use your imagination. As long as you have all the information that they provided you from the question or from the pictures down below, and it makes sense, it's bound together and it makes sense, it's logical, then you have your good opening. Miễn sao các bạn viết làm sao mà nó bao hàm tất cả những thông tin mà cái đề nó yêu cầu, hoặc là trong cái hình nó yêu cầu, và có một cái sự kết hợp, một cách logic hợp lý giữa cái câu cú trong cái phần mở bài này và các ý nghe hợp lý, thì là các bạn có một cái opening tốt.
Okay, now I'll go on and write the next part, which is the general, in sum, let's say overall part. Let's just say, okay, class, you can turn on your microphone now. Lớp mình phải mở mic rồi đó. Now, so what do you want to write for the overall? Basically, you do not have to write overall right here. You can even write it at the end. If you can just look at what they gave you, and you can have an image or an idea immediately, then you can write it here. But if you have to analyze every numbers, everything, and then you come to a conclusion, then basically you can write it at the end. Nói chung là giống như kiểu mà nếu mà mình ngay đầu tiên đi vào mà mình thấy được liền những cái sự khác biệt thì mình có thể ghi cái overall ngay sau cái mở bài. Nhưng mà nếu mà mình phải tốn một khoảng thời gian mình phân tích các thứ rồi mới đạt được một cái kết luận nào đó thì mình nên ghi cái phần overall ở cuối cùng. Đơn giản như vậy thôi. Sorry Mr. Lon, I have to turn off your microphone because I hear echoes. Mình nghe tiếng vọng của cái giọng mình. Okay. Something is wrong with the net, that's why. Okay. But you should still hear me well. Alright. So class, what do you say when you look at these information? Lớp mình thấy thông tin gì khi mà các bạn nhìn vào cái mà đề bài cho nè? Mr. Lon, any question? I mean, do you see anything here? Okay, you can turn on your microphone now. But so when I talk, I feel like my voice is keep echoing. Okay, so Please, Mr. Luan. there are an action which happened in a paper and pie chart. Uptrend, right? The number of the increase has increased. Okay. Refurbishment and the percentage of very satisfied customer. No, just say the general trend you can see. Don't go deep in details yet. Okay. Michelle, you have any idea? Okay, I'll just go. I'll just going to tell you something. Of course, look at this one. The number actually increased after it has been refurbished. Đương nhiên là cái đầu tiên nhìn vào thấy liền là lượng khách hàng nó tăng lên. Nó cái điều rất là rõ ràng luôn. And the second thing that I can see immediately is that it looks like the number of dissatisfied customer did decrease, like a lot. It decreased actually sharply. Là cái thứ hai mình thấy là cái lượng khách hàng bất mãn nó giảm một cách mà giảm mạnh luôn từ 40 còn 15. And also the number of satisfied customer, well, 30 to 40 is not that much, right? But it increases. Từ 30 đến 40 cái vụ mà mãn nguyện nó tăng lên không nhiều lắm nhưng mà cũng có tăng. But the main thing here you can see 15 go up to 35 is actually a lot. The number of very satisfied customer increases, like, you know, steeply or increase sharply. Các bạn có thể thấy được cái chỗ này very satisfied nó tăng lên đáng kể luôn, tăng hơn gấp đôi luôn á. Like it increased up to like more than 2 times already. Very satisfied. So maybe I can just say in
in some, it appears that. Okay, so basically this one, the refurbishment is actually happened in the past. And wait, does it? Okay, so this question, I mean this whole writing task one, we have to decide what kind of verb form and what is the tense that you need to use. Does it mention the year or something? No, it doesn't. Cái bài này nó không hề nói về cái năm hay cái gì cả, nhưng mà mình vẫn phải quyết định là cái thì gì mình sẽ sử dụng cho cái động từ này. Okay, let's just look at this one. After it was refurbished. Okay. So basically, refurbishment happened in the past. Cái chỗ này nó nói là cái năm trước khi và năm sau khi nó đã được refurbished, tức là đã được làm mới lại. Tức là cái chuyện làm mới lại nó diễn ra trong quá khứ. Cái chuyện làm mới lại nó diễn ra trong quá khứ. Okay, but then the survey asking visitor how satisfied they were. Look at this one. Look at this one. They were with their visits. So it means the fact that visitors are satisfied are something in the past as well. Cái chỗ này nó dùng chữ were đây nè, trong cái đề bài các bạn đã thấy được, chứ là cái chuyện mà khách viếng thăm người ta mãn nguyện nó là trong quá khứ rồi. So I think it's good that we just keep everything in past tense. I think. Cho nên thầy nghĩ là cả cái bài này mình nên tốt hơn hết là cứ viết theo cái kiểu mà trong quá khứ đi, cho nó an toàn. Just to be safe, just write it in past tense here. Okay, in some it appeared that oh no, let's just say in some there seems to be an upward trend. There seems to be an upward trend in the number of visitors. Nhìn chung có vẻ như có một cái xu hướng tăng lên trong số lượng khách viếng thăm. Và also, you can say also, the number of very satisfied customer increases greatly. Let's just say no, I don't want to use the word number again. Let's just say also there were a steep rise in very satisfied and a sharp decline in dissatisfied. Categories, okay. Nhìn chung có vẻ đã có một cái sự nhìn chung có vẻ như là có một cái xu hướng gia tăng lên trong số lượng khách viếng thăm chấm. Cũng như thế thì có một cái ngoài ra thì cũng có một cái sự mà gia tăng mạnh trong cái mục mà very satisfied, cái hạng mục very satisfied, và một cái sự giảm mạnh trong cái hạng mục mà dissatisfied. Okay, let's just say that because this one is this is the thing that we can see the easiest, right? Mấy cái này là những cái mà mình thấy được dễ dàng nhất thì mình cứ ghi overall thôi. Maybe you can see other things. Maybe you can see other big thing that you can see, like for example, maybe you can write like moreover. It appeared that more and more customers became satisfied with the service they receive. After the renovation. Hoặc có thể ghi là
Thêm vào đó có vẻ như rằng là ngày càng nhiều khách hàng trở nên mãn nguyện với cái dịch vụ họ nhận được sau cái sự mà làm mới lại. You can just say that. So in this way, I do not have to mention any category, like anything in particular yet. So I think this is a better way to write overall. Nếu mà viết như thế này thì mình sẽ không cần phải đụng chạm vào cái hạng mục nào cả trong đống này. Tức là mình chưa đi vào chi tiết. Ở cái overall mà mình nghĩ là như thế này thì tốt hơn. Okay. And they here stand for customer, of course. Cái đây là thay cho chữ khách hàng nè. Khách hàng tức là khách viếng thăm. Same thing. Customer and visitors are the same thing, you know. Alright. So that is the overall part. Now, I'll move on and I'll continue writing about the body part now. Rồi mọi người bây giờ chúng ta viết body nè. Okay. So, let's start by describing and comparing the pie charts, because there's not much to say about this table at all, because there are only two numbers. Cái bảng này nó chỉ có hai cái con số này thôi. Thực sự là mình có thể nói một cái ý duy nhất, đó là tăng bao nhiêu lần chẳng hạn. Nhưng mà thực sự cũng chẳng có gì để nhiều để nói ở đây cả, cho nên phần đông vẫn nói về cái pie chart, so sánh hai bên mà thôi. Because there's not much to say. You can say like, okay, this number is say it differs by how many compared to this number, but there's not much thing to say in this kind of table, right? But the only thing I think you can compare are the two pie charts. Okay. Firstly, from 74,000. Of course, visitors and visits are basically the same. So you can use visit as a noun. Các bạn có thể dùng cái chuyến viếng thăm như là danh từ như thế này. Thì 74.000 khách viếng thăm với lại lượt viếng thăm, thực sự mà nói là nó cũng không bằng nhau lắm đâu. Nhưng mà I think no, let's not change that. I don't think we can change visitor with visits, because sometimes a whole family of, let's say, 3 persons visit at one time, and that is counted as one visit. So it's not the same thing. Đôi khi nếu một gia đình mà có 3 người đi viếng thăm thì nó vẫn tính như là một lượt viếng thăm, chứ không tính bằng 3 lượt. Cho nên mình nghĩ không bằng nhau đâu. Firstly, from 74,000 visitors, it reached 92,000 during the year after the museum had been refurbished. Đầu tiên từ 74.000 nó đã đạt được 92.000 trong cái năm sau khi cái bảo tàng đã được refurbished. Tức là con số này thì mình nêu số liệu nhưng mà mình cũng phải so sánh nó là nó cách nhau bao nhiêu lần hoặc là cách nhau bao nhiêu. Basically, if I mention numbers out, I need to mention like the difference between them, or at least like how many times different. So this number and this number, it's like I'm not so sure. Where's my calculator? Okay, let's use calculator. I'm bad with calculating. But let's just say 74 divided by 92. How much do we have? Oh, 0.8. It's like 4 out of 5. Nếu mình lấy 74 chia 92 ra 0.8, tức là cỡ 4 trên 5 á, 4 phần 5 á. Tức là nó tăng từ 4 mình lên 5, tức là tăng 25%. So basically from 4 it becomes 5, so it increases by 25%. So it reached 92,000, making a 25% increase. This is a noun, increase, okay? Đây danh từ increase nè. Nó tạo ra một cái sự gia tăng 25% nè. Đầu tiên từ 74.000 khách viếng thăm, nó đã đạt được 92.000. Trong cái năm sau khi bảo tàng đã được sơn sửa lại, phải tạo thành một cái sự gia tăng 25%. Okay, why do I use past perfect
in a past perfect tense in this form, in a passive form. Tại sao mình lại dùng thì quá khứ hoàn thành là cái dạng mà bị động như thế này? Because basically the 92,000 of 92,000 actually happened in the past, right? And the fact that the museum has been refurbished, it happened way before that. So that's why I use past perfect. Cái chuyện mà 92.000 này nó diễn ra trong quá khứ, và cái chuyện mà sơn sửa lại bảo tàng nó diễn ra còn trước đó nữa. Tức là mình phải dùng thì quá khứ hoàn thành ở đây. Had been refurbished, making a 25% increase. In addition, okay, let's look and compare the two. You can actually compare between things that look similar, or you can actually compare things that are so different from each other. Các bạn có thể so sánh cái kiểu giống cái nào giống nhau không đổi, hoặc các bạn có thể so sánh những cái gì mà nó thay đổi rất là nhiều. Like for example, I can say 5% here is the same for no response. In addition, the pie chart, let's just say the pie charts revealed that. Thêm vào đó cái biểu đồ bánh. Cái biểu đồ bánh nó review cái điều gì rằng? Cái biểu đồ bánh nó đã gọi là phơi bày một điều rằng the pie chart revealed that the percentage of no response remain unchanged. Thêm vào đó, cái biểu đồ bánh nó đã review, nó đã thể hiện rõ ràng là cái tỷ trọng của cái no response nó vẫn giữ nguyên không đổi. Remain unchanged. Trong khi gì? While, let's say, okay, so here, very satisfied actually increases. Oh, how much is that? Where's my calculator? Okay, so say, no. 35 divided by 15, how much you have? 2.3. So let's just say increase more than 2 times. While there was a twofold increase, but here I use the word increase already. I will use the word rise. A noun rise. Chỗ này mình dùng chữ increase một lần rồi, cho nên dùng chữ rise đây đi, danh từ rise. Whilst there was a twofold rise, and they very satisfied category followed by no, let's not increase the length of this sentence anymore. Mình không có muốn là tăng cái độ dài của câu này, nó quá dài rồi. It's too long already. Look at this one, 25 words. Cái câu này 25 chữ lần rồi. Không nên tăng độ dài thêm nữa. Okay. Nhìn thêm vào đó là cái pie chart này nó review, nó thể hiện rõ ra rằng cái phần trăm của cái no response á, nó vẫn giữ nguyên không đổi, trong khi đã có một cái sự gia tăng 2 lần trong cái hạng mục very satisfied. Các bạn cẩn thận cho nên mình dùng cái dấu này nha. Be careful that I use this kind of marking. I do not use quotation mark like this, okay? This is a quotation mark. You use it when you want to mention a thing that someone said, okay? Cái dấu mà quotation là cái dấu để mà nhắc lại những cái gì mà người khác nói. Nhưng mà mình đang nói về hạng mục trong đây, cho nên mình không có dùng cái dấu này, mình dùng cái dấu một nháy này thôi. So here I use this kind of marking because it's not something that someone said, right? So it's not a quotation, it's not a quote. So that's why I use this kind of marking instead for category. Đó là lý do tại sao mình dùng cái dấu này cho cái hạng mục này. Okay.
And then what else? This paragraph is 47. Let's write one more sentence. 47 chữ, mình viết thêm một câu nữa đi. Also, I can mention like, okay, so here, this so satisfied is 30 and increase to 40 is actually increased by 10. So that's like a 33% increase. Cái chỗ này từ 30 lên 40 là nó tăng 10, tức là nó tăng 33%. Nhưng mà mình có thể thay vì ghi là số lần, mình có thể ghi là tăng số lượng bao nhiêu phần trăm chẳng hạn. Like instead of saying like 33 to 40, it's like a 33% increase. I can say that the difference between this one and that one is 10%. Okay, also, okay, there was a 10%. 10%. Now let's say, okay, I don't want to use the noun form anymore. Let's use the verb form of these increase or rise something. Mình không có muốn xài cái dạng danh từ increase với lại rise nữa, mình dùng dạng động từ đi. Let's use a verb form. Also, satisfied. Satisfied showed, let's just say satisfied increase by 10%. Tăng một con số 10% là increase by nha mọi người. Increase by 10% because it actually increased by a number of 10%. But be careful with the preposition, okay? Increase by and increase to are two different things. Increase by 10%. And followed by, được theo sau bởi, followed by, this one it's 40 and dropped down to 15. Oh my god, how much is that? 40 divided by 15, it's 2.66. Or you can say it's, how much? Wait, is it 50? Okay, so this one it's 3, 8. So it's 8 out of 3, right? Oh yeah, it's 8 out of 3. Followed by a market decrease. Followed by a marked decrease in dissatisfied customer, or dissatisfied. I can just use the category name. Mình có thể sử dụng cái tên hạng mục thay vì ghi là những khách hàng bất mãn. Followed by a marked decrease in dissatisfied. Of say from 40 to 15, it's more than 2 times. It's like nearly 3 times decrease. Từ 40 xuống còn 15 nó giống như là kiểu mà giảm 3 lần rồi đó, gần như vậy. Followed by a marked decrease in dissatisfied of nearly 3 times. No, let's just say a marked decrease of nearly 3 times in dissatisfied. Yeah, it sounds better this way. Theo sau với một cái sự giảm đáng kể gần 3 lần trong cái hạng mục dissatisfied. Alright, as long as you mention like the changes and you compare the numbers instead of like, you know, listing out numbers, then it's fine. Miễn sao các bạn show ra được cái sự thay đổi, mình so sánh được những sự thay đổi, so sánh cách nhau bao nhiêu lần, cách nhau kém bao nhiêu, show được cái sự biến động như thế nào là ổn, miễn sao là như vậy, đừng có liệt kê số liệu ra nha. Okay.
Okay, and now move on to the second part. Secondly, I think we have only this little part left. I can say there's a, so this one become half. Secondly, after refurbishment, the number of very dissatisfied visitors drop by half. Thứ hai là sau khi được làm mới lại, cái số lượng mà những khách viếng thăm rất bất mãn nó giảm còn một nửa. Drop by half. Why do I have to mention after refurbishment here? Because I'm going on to a new paragraph. So to make clear, you have to mention again, like, you know, these things. Khi mà mình qua cái đoạn 2, bắt buộc là ngay câu đầu mình phải nói lại những cái điều kiện như thế này nha các bạn. Cái nào là trước, cái nào là sau, để người ta hiểu. Okay, so in this first paragraph, I mentioned the fact that the year after the museum has been refurbished and then making a 25% increase. So here, I mentioned the fact that, okay, from the year before and the year after. So that's why in another part, in other sentences, I do not need to mention that fact again. Ở cái mà đoạn đầu tiên này nè, và cái câu đầu tiên của cái đoạn 1, thầy đã nêu là cái chuyện là trước và sau khi được refurbish, cho nên những cái câu đằng sau này mình không cần phải nhắc đi nhắc lại cái điều đó nữa, người ta cũng có thể tự hiểu. Nhưng mà qua cái đoạn 2, mình đã qua một cái ý khác, mình đã qua cái đoạn 2 rồi, thì mình phải nhắc lại cái điều kiện đó nha. Okay. The number of very dissatisfied visitors dropped by half. Is there anything else you need to mention? Maybe, alright, I mentioned everything. From a no response remain unchanged. Satisfied increased by weight. Twofold right is very satisfied. Satisfied increased by 10%. Decrease and dissatisfied 3 times. Okay, I mentioned everything here. So it seems like we are out of things to say. Có vẻ như là mình đã nhắc đến tất cả mọi thứ và dường như là không còn ý để mà so sánh, right? Well, basically it's not really. You can compare different categories. Khi mà các bạn có vẻ như là hết ý để nói rồi, mình có thể so sánh những hạng mục khác nhau nha. Like for example, I can say this 40% are similar to this 40%, but they are two different categories. Mình có thể nói là cái con số 40 này nó giống con số 40 này, chẳng hạn, mặc dù nó khác hạng mục. So now the dissatisfied 40 became the 40% of satisfied customer. It is also worth mentioning about the percentage of dissatisfied customer prior to renovation, which was 40%. Nó cũng đáng nói về cái phần trăm của những khách hàng bất mãn trước khi mà renovate, trước khi mà làm mới, mà cái con số này 40%. Xong rồi cái câu sau đó.
And then the next sentence, also worth mentioning about the percentage of dissatisfied customer prior to renovation, which was 40%. The number seems bây giờ nó 40, cái này nó chuyển thành cái satisfied rồi. Which was 40%. The proportion seems very similar to the satisfied part. The proportion seems very similar to the satisfied part of after refurbishment. No, I think something's wrong here. Okay, let me write it again. Mình nghĩ là mình viết sai rồi. It's also worth mentioning. Okay, no, let's just keep it. Mình giữ đi. The proportion seems very similar to the satisfied part of the year after refurbishment. Cái tỷ trọng này có vẻ như rất giống với cái phần satisfied của cái năm sau khi mà refurbish, sau khi mà làm mới lại. So basically, the proportions here. Let me just say this proportion to be more exact. So these proportions stand for this 40%. Cái tỷ trọng này là cái 40% này nè. Người ta cũng đáng nhắc tới một điều rằng là cái tỷ lệ của khách hàng bất mãn trước khi renovation mà là 40%. Chấm. Cái tỷ trọng này dường như rất là giống với lại cái phần satisfied của cái năm sau khi mà refurbishment. Đó là một sự so sánh. So this one is a good, I think it's a good comparison that we can make. And how many words do we have now? This is 106. This one is 06. This one it's 32, so 138. And for sure, this one will be enough. 24 will be more than enough. Mình nghĩ là tất cả ba cái phần này là mình cộng lại là được hơn 550 đó. Okay. So if now I remove these markings and I combine the parts together, let's look at this one. 162, perfect. 162 là hoàn mỹ rồi. Okay, there might be more ways to approach this writing task 1. However, this is my way. And there could be, you can look at these charts in your way, but please don't go out of topic and try to compare numbers, compare categories, like the differences between them. Try to show that there was a trend or something. Các bạn có thể có nhiều cách để mà các bạn nhìn nhận cái vấn đề của cái bài này, nhưng mà làm ơn các bạn chú ý là mình nên so sánh số liệu, mình nên coi nó cách nhau bao nhiêu lần, cách nhau bao nhiêu phần trăm chẳng hạn. Nhưng mà cũng ráng là đừng có mà so sánh những cái mà nó gọi là nó vô lý quá, nó vớ vẩn quá nha. Những cái mà nó cách nhau quá ít thì không nên so sánh. Mình đã học cái này rồi nhé. Okay, so I think that's it. I'll remove this opening, I think. We don't need this one anymore. And okay, I think that's good enough. 162. Okay, lớp mình có ai hỏi gì nữa không nè? Mr. Luân, Miss Trương, do you want to ask me something? You can turn on your microphone if you want to ask me something. No? Cái phần overall ấy, thì thầy nói rằng là cái âm ngoặc TRAN, nhưng cái đoạn cuối cùng thầy nói là nó
very similar. Wait. Của cái phần trước và phần sau thì nó có đồng nhất. Well, I mentioned here is proportion. Proportion, of course, they are similar, but here I mentioned there's an upward trend in the number of visitors. Numbers of visitors and proportions are not the same thing, you know. Cái số lượng khách viếng thăm và cái tỷ lệ phần trăm nó đâu có giống nhau đâu. Cho nên thực sự là mình nói cái điều này á, nó cũng không có chọi nhau với cái điều mà bên dưới này, you know. I mean, I don't think these two sentences they contradict each other. I don't think so. Because number of visitors, of course, they show an upward trend due to these two. Yes. But here I mentioned proportion, okay? I did not mention numbers here. I mentioned proportion. So these are two different things. So basically, these two sentences do not contradict each other. Cho nên hai câu này đâu có bị chọi nhau đâu luôn. Tỷ trọng và cái số lượng khách viếng thăm đâu có bằng nhau đâu. Any more question, please? I need more feedback. Any question? Michelle? No? Okay. Michelle, do you have any question? Không để. Mấy cái ở dưới thầy không để trong ngoặc cũng được hả thầy? Mấy cái cái chỗ này là mình nói về những khách hàng bất mãn, mình không có nói về hạng mục thì mình không để trong ngoặc. Nhưng mà cái trên đây là mình nói về cái hạng mục thì mình mới để trong ngoặc. If I mention about category, I have to put it into this marking, you know. But here I mentioned dissatisfied customers. I do not mention about category. So that's why this one, I do not put them into this kind of marking like this. Khách hàng bất mãn và cái hạng mục mà bất mãn khác nhau chứ. These two are different, you know. Okay, more question please. I need more question. Bạn này cảm giác là sau cái đoạn firstly, đoạn đầu tiên thì gần như là xong bài rồi. Cái cần thì nó cảm giác là nó hơi xa. Cảm giác là mọi thông tin của nó có ở trong cái đoạn đầu tiên hết không? Yeah, I think maybe if I have to write, I would just move this information to the second part. You're right. Basically, there's a lot. All the information are contained in the first body paragraph anyway. Well, but in the second body paragraph, I mentioned the number that looks similar. That is also a good information as well. So I don't think it's imbalance. Mình không nghĩ là cái chỗ này nó bị không cân bằng giữa hai đoạn đâu. Tại vì thông tin này mình thêm vào, mình so sánh 40% giống nhau nè. Nó cũng là thông tin. Cho nên cái đoạn 2 này nó cũng chứa hai cái thông tin này. Và đoạn 1 cũng chứa một đống thông tin. Nhưng mà thực sự nó không cân bằng đâu. I think it's okay. It's not very imbalanced. It's not very unbalanced between the two paragraphs in terms of information, I think. Okay, more questions, please. I need more questions. cái đoạn đầu tiên đấy thì cái phần mà lặp lại cái open which survey và cái đoạn sau là which determined là có vấn đề gì từ which là đại diện. Okay, so you mean I'm repeating the word which, right? Okay, just change it with that. Thì biến thành that thôi. Oh yeah, right, good. Let's just move this one. Okay, I'll change to that, okay? Which survey was done and upon which survey was done that determined the assessment level.
before and after have been unique. Ok, thực sự là cái cách viết mà nó sáng tạo như thế này mà nó gọi là khá là bold, nó khá là gọi là dũng cảm á. Như thế này là mình lần đầu tiên mình sử dụng đấy. I think it's the first time I ever used this kind of bold way to write opening like this. But anyway, you know, if you want to gain higher score in writing, you need to show your style, you know, that you have evolved a style. Nếu mà các bạn muốn viết mà được điểm cao hơn, ví dụ 7 chấm trở lên, thì mình nên show ra mình có một cái phong cách nào đó, mình đã phát triển được một cái phong cách nào đó. I think. Okay, more question please. I don't think my the way I do it's perfect yet. Thầy vẫn chưa nghĩ là cái cách thầy ghi bữa nay là nó hoàn mỹ đâu. Có thể các bạn phải nghĩ ra thêm một số cái gì đó. I think maybe you can see other things that I do not see. You know, maybe you can approach this writing task one in a better way. Who knows? Okay. No question? Yes. No more question. Okay, you have to say no more questions. Not yes, okay? Not yes, okay. Okay. Not. Okay, thank you class. Okay, bây giờ chúng ta sẽ kết thúc video ở đây. Let's just end the video here. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. Okay. And you can follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Ok, các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với các bạn, nhấn vào nút cái chuông và nút cái chữ subscribe á, cái chữ đăng ký kênh YouTube mình, xong rồi nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh cái chữ subscribe, kế bên cạnh đăng ký kênh đó, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể theo dõi, bấm nút follow Facebook mình nhưng đừng kết bạn Facebook mình nha. Ok, see you in my next video. Bye bye.